Good afternoon, friends. Chào mừng các anh chị đã đến chương trình huấn luyện chiều nay ạ. Right here, I have with me my Vietnamese partner Julia. Hôm nay thì tôi rất vui được gặp lại đối tác của tôi ở Việt Nam, đó là cô Julia. Today, in this session, she'll be my translator for Vietnamese also. Hôm nay cô Julia sẽ giúp tôi dịch cho bạn Việt Nam tất cả những cái nội dung mà chúng ta sẽ được học trong chiều hôm nay. We also have our delegate from Malaysia, Chúng ta có những học viên đến từ Malaysia. Dr. Najib. Dr. Najib, he runs a very successful big hospital in the name of the Life Center in Malaysia. Dr. Najib là người rất là thành công khi mà điều hành một cái trung tâm N.I.C.E ở Malaysia. We also have participants. I'm not saying patient, I want to say we also have participants from Nepal, from Bangladesh as well. Chúng tôi cũng có các học viên đến từ Nepal và Bangladesh. Chúng tôi gọi họ là học viên, chứ tôi không gọi họ là bệnh nhân. So here in this hall, there are people from 5 countries. Như vậy là trong cái hội trường này ngày hôm nay chúng ta có tất cả các học viên đến từ bao nhiêu ạ? Từ 5 quốc gia. And I have their name and medical condition in my hand right now of all of you. Và trong tay tôi có danh sách và cái tình trạng thông tin sức khỏe của tất cả các thành viên ở trên tay tôi ngày bây giờ. Based on your medical condition, we have decided a 3 days treatment plan for all of you, and that is also there in this paper. Căn cứ vào những cái thông tin các anh chị đã gửi về cho chúng tôi thì chúng tôi sẽ lên một cái phác đồ điều trị hỗ trợ trị liệu ở trong 3 ngày ở tại chương trình ngày hôm nay. It is important that within 3 days we will try to achieve some result for all of you. Vậy thì mục tiêu của chúng ta trong 3 ngày là gì ạ? Chúng ta sẽ nỗ lực để cùng nhau đạt được một cái kết quả nào đó về cái việc thay đổi sức khỏe của các anh chị. So, for that we will do 7 important things in these 3 days. Có nghĩa là chúng ta sẽ có 7 cái hạng mục rất là quan trọng ở trong 3 ngày cần phải hoàn thành. Out of those 7, 2 of the things I will discuss right now. 2 trong 7 cái mục tiêu quan trọng đó tôi sẽ thảo luận, tôi sẽ trao đổi với các anh chị ngay trong buổi chiều ngày hôm nay. Here, important is Dr. Najib, when he landed in Malaysia, in India, Và khi mà Dr. Najib đến từ Malaysia, đến Ấn Độ từ Malaysia, and he looked at his phone, và ông ấy lấy cái điện thoại ra. and interestingly, the time of Malaysia, as you know, is 2.5 hours ahead of India. Và như các anh chị biết là cái thời gian chênh lệch múi giờ giữa Malaysia và Ấn Độ đó là 2 tiếng rưỡi. Có nghĩa là Malaysia đi sớm hơn Ấn Độ 2 tiếng rưỡi. Right now it is 2:30 in India. This means right now it is in Malaysia it is 5 o'clock. Hiện nay ở Ấn Độ là 2 giờ rưỡi thì ở Malaysia có nghĩa là khoảng 5 giờ chiều. Similarly, in Vietnam, which is 1.5 hours ahead of us, right now it is 4 o'clock in Vietnam. Tương tự như vậy thì cái sự chênh lệch giờ giữa Việt Nam và Ấn Độ là 1 tiếng rưỡi, đúng không ạ? Việt Nam đi sớm hơn 1 tiếng rưỡi, vậy thì hiện nay ở Việt Nam đang là mấy giờ? 4 giờ chiều. And the Bangladesh man Prasanna Biswas. Anh đến từ Bangladesh rồi. Anh đến từ Bangladesh. Bangladesh is just 30 minutes ahead of us. Bangladesh thì chỉ đi sớm hơn Ấn Độ có 30 phút thôi.
That means right now in his phone it is not 2:30, it should be 3 p.m. Có nghĩa là giờ địa phương ở Bangladesh hiện nay đang là mấy giờ ạ? 3 giờ. But for Nepal, Torchi, Tamang, are you there? Nepal giờ, Nepal. He is just 15 minutes ahead of us. Nepal thì chỉ khác có 15 phút, đi sớm hơn có 15 phút. This means instead of 2:30 p.m. in his phone, Dạ, có nghĩa là hiện nay ở Nepal thì chỉ có 2 giờ 45 đúng không ạ? it is 2:45. Dạ, 2 giờ 45 chiều. So, but now, if you, those who are very close to these participants, if you check their mobile phone, Vậy thì các anh chị nào mà ngồi gần những anh chị mà ở các quốc gia khác đến ở tại Ấn Độ, those who came from Malaysia, from Vietnam, từ Malaysia, từ Việt Nam, from Bangladesh, from Nepal, từ Nepal, all of you, tất cả các anh chị, right now, in all of your phone, it is 2:30 only. nếu các anh chị kiểm tra cái điện thoại của tất cả những thành viên ngồi đây ở kể cả các quốc gia khác nhau thì các anh chị sẽ thấy một điều là đồng hồ trên điện thoại của họ cũng bảo là 2 giờ rưỡi, đúng không ạ? In reality, when you landed in India, you connected your mobile with the local network. Có nghĩa là khi các anh chị vừa đến một cái đất nước nào đó, và cụ thể như ở đây là Ấn Độ, các anh chị lập tức kết nối với lại cái hệ thống thông tin ở đây, ở tại Ấn Độ. And as soon as you connected your mobile with the local Indian network, your mobile, the time the clock changed and it became in line with the Indian time. Yeah. Và ngay lập tức các anh chị có thấy một điều mà cái đồng hồ mình lập tức nó chuyển tự động qua cái gì ạ? Giờ địa phương, đúng không ạ? Đó, chuyển qua giờ địa phương, giờ ở tại Ấn Độ. So when we announced that today I have a class at 2 p.m., all your mobile are showing the same time, so you are able to reach in time. Vậy thì khi chúng ta thông báo rằng chiều nay vào lúc 2 giờ 30 chúng ta có lớp học ở đây thì ngay lập tức có phải là các anh chị đến đây đúng 2 giờ 30 đúng không ạ? Bởi vì chúng ta đã cùng sử dụng một cái đồng hồ. So it is very easy for you to understand that whenever you land in a new land, in a new country, you have to connect the mobile to that network. Dạ, và cái điều đó thật là dễ hiểu, bởi vì khi mà chúng ta đến bất cứ nơi đâu thì ngay lập tức cái đồng hồ trên cái điện thoại của chúng ta nó sẽ tự động kết nối để chúng ta gọi là gì ạ? Phù hợp với lại cái giờ ở tại cái địa phương đó. And if you don't do it, Và nếu mà các chị không làm điều đó, your mobile will not show the correct time. vậy thì rõ ràng là cái đồng hồ nó sẽ không thể hiện đúng cái giờ ở tại địa phương. And here in this place you will fail. Và như vậy thì chuyện gì xảy ra? Chúng ta sẽ bị trễ, chúng ta sẽ không tham dự được những cái chương trình huấn luyện đào tạo. Like this mobile, your body is also having a body clock. Vậy thì tương tự như cái điện thoại, cơ thể của chúng ta cũng có một cái đồng hồ đó gọi là đồng hồ sinh học. Your heart is having its own clock. Tim mạch của chúng ta cũng có những cái giờ giấc để mà thể hiện được cái hoạt động nó cụ thể. Your kidney is having its own clock. Và thận của chúng ta cũng có những cái giờ để mà có những cái giờ hoạt động hoặc là nghỉ ngơi. Your lungs is having its own clock. Phổi cũng vậy ạ, cũng có những cái giờ sinh học riêng. In fact, every cell of our body is having its own biological clock. Và thực tế thì thậm chí ngay cả các tế bào, từng tế bào của chúng ta cũng có những cái biểu đồ, những cái thời gian sinh học riêng. Now, when you landed here, you corrected your mobile by connecting it with a local network. Vậy thì khi các anh chị đến đây đúng không ạ? Cái đồng hồ của chúng ta kết nối với lại giờ địa phương ở tại đây. But to correct your body clock, what we did? Vậy thì đối với cái đồng hồ chúng ta có thể điều chỉnh được, nhưng đối với cơ thể của chúng ta thì chúng ta làm sao để điều chỉnh được cái điều đó? We have to understand one very important thing. Vậy thì chúng ta sẽ phải hiểu một cái điều rất là quan trọng. With your feet, when you touch the earth directly, Khi mà bàn chân của chúng ta chạm vào đất trực tiếp, your body get connected to the local network. vậy thì khi mà chúng ta đặt bàn chân
chân chúng ta xuống đất trực tiếp thì cơ thể, toàn bộ cơ thể của chúng ta nó đã được tiếp đất một cách trực tiếp. Your heart, your lungs that get connected to the local network. Tất cả những cơ quan trong cơ thể của chúng ta lúc đó cũng đã được tiếp đất một cách trực tiếp. And to correct the body clock, similar to the mobile clock, Vậy thì để mà chúng ta điều chỉnh cái cơ thể của chúng ta lại tương tự như chúng ta điều chỉnh cái đồng hồ của cái điện thoại, you need to connect your body with the Mother Earth for about 10 hours in 24 hours. vậy thì để cái cơ thể của chúng ta nó cũng được điều chỉnh giống như là cái đồng hồ trên cái điện thoại, thì ít nhất mỗi một ngày thì chúng ta sẽ cố gắng tiếp đất trực tiếp trong khoảng 10 tiếng. Yesterday night you all slept in a special 0-volt bedsheet. Tối hôm qua mình nằm ở trên cái thảm ở trên cái giường đúng không ạ? Các anh chị có thấy điều đó không ạ? Yes. Even today morning right now you are sitting on a special foot mat. Và ngay bây giờ các anh chị nhìn ở dưới chân các anh chị đang ngồi trên một cái tấm thảm đã được tiếp đất, và khi mà chúng ta ngồi đây học thì có nghĩa là cơ thể của chúng ta cũng đang được tiếp đất. If you look carefully, Các anh chị nhìn kỹ xuống dưới cái tấm thảm đi ạ. there is a metal wire in the foot mat. Và các anh chị có thấy những cái cọng dây trắng không ạ? Đó. And this metal wire, copper wire, is connected directly to the earth. Và những cái sợi dây đó chính là những sợi dây đồng đã được để kết nối tấm thảm nơi chúng ta ngồi với lại đất này. And we will show you in these 3 days Và trong 3 ngày các anh chị được thực hành ở đây, các anh chị sẽ hiểu được cái điều này. how it will help you to correct your body clock. Và các anh chị sẽ thấy được cái giá trị cũng như những cái gì mà cơ thể của chúng ta sẽ được thay đổi khi mà chúng ta có cho cái cơ thể mình được tiếp đất. Let's try to understand the most important thing. Và bây giờ các anh chị hãy tập trung để hiểu một cái điều rất là quan trọng. For example, your heart is having its own body clock. Ví dụ như tim của chúng ta đang có những cái nhịp đập và những cái đồng gọi là cái giờ giấc hoạt động riêng. You can do one interesting experiment. Maybe tomorrow you can do it. Ngày mai thì chúng ta sẽ có một cái trải nghiệm về cái điều này. In the morning at 10 a.m. you check your blood pressure. Và buổi sáng 10 giờ sáng khi mà các anh chị kiểm tra về huyết áp. In the night at 10 p.m. exactly you check your blood pressure again. Và 10 giờ đêm cũng vào cái lúc đó các anh chị kiểm tra cái huyết áp của mình. Morning blood pressure at this place. Vào buổi sáng có thể cái tình trạng huyết áp nó cao như thế này. Night blood pressure at 10 p.m. will be less than that always. Và có thể là buổi tối tình trạng huyết áp của chúng ta nó sẽ thấp như thế này. By about 20%. Ở khoảng 20%. The morning blood pressure if it is 140. Ví dụ như buổi sáng huyết áp của chúng ta ở chỉ số là 140. At 10 p.m. when you check the blood pressure it should be not 140, it should be less than that, 120. Nhưng buổi tối khi chúng ta kiểm tra thì đâu đó nó khoảng 120 hoặc là dưới 120. But for some people, nhưng mà đối với một số người, both the blood pressure become same. Có thể là buổi sáng và buổi tối nó đều ở cái chỉ số tương tự. Or for some other people, thậm chí là có một số người khác, morning blood pressure is less and night blood pressure is high. buổi tối thì huyết áp lại thấp nhưng buổi sáng huyết áp lại thấp nhưng buổi tối thì huyết áp lại cao. Their heart clock is disturbed. Đó, bởi vì sao? Bởi vì cái đồng hồ sinh học của hoạt động tim của quả tim họ nó đã bị can thiệp. Their blood pressure fluctuates too much. Cái gọi là cái chỉ số huyết áp nó dao động nhiều. They are having more chances of heart attack. Và như vậy thì điều đó gì ạ? Nó sẽ tạo điều kiện cho những cái vấn đề liên quan đến bệnh tim được phát triển. This means you have to correct your heart clock. Dạ, điều đó có nghĩa là gì ạ? You have to correct your heart clock. Như vậy thì các chị sẽ phải điều chỉnh lại cái hoạt động của tim. So once you correct your heart clock, vậy thì nếu mà chúng ta điều chỉnh được những cái nhịp sinh học của tim, you will not need the blood pressure medication. thì các chị sẽ không cần phải phải uống thuốc huyết áp. Even you will not need your blood sugar medication. Các chị cũng chẳng cần phải dùng uống thuốc.
Even if there is some pain somewhere, that will also reduce. Thuốc tiêm hoặc là thậm chí là những cái vấn đề liên quan đến những cái bệnh lý đau nhức khác. Let's try to understand the science. Vậy thì các anh chị hãy tập trung để chúng ta hiểu được điều này. What to do and how to do. Chúng ta sẽ làm cái gì và chúng ta sẽ làm điều đó như thế nào? The rule is very simple. Cái luật, cái cách làm đó thì nó rất là dễ ạ. Like this mobile, if you correct your body clock, the disease starts disappearing. Và cũng giống như là cái đồng hồ, khi mà chúng ta điều chỉnh lại được cái thời gian, thì cái cơ thể chúng ta khi mà chúng ta điều chỉnh lại được thì những cái bệnh lý, những cái bệnh tật gì đó nó sẽ không còn. Here we have about 20 diabetes patients. Ở đây trong lớp này chúng ta có khoảng 20 bệnh nhân tiểu đường, 22 blood pressure patients, 22 những người bị vấn đề về huyết áp, 12 kidney patients, 12 người về bệnh thận, 4 heart patients, 4 người về bệnh tim, 5 cancer. 5 bệnh nhân ung thư. So almost all kind of diseases. Các anh chị thấy không ạ? Rất là nhiều những bệnh lý khác nhau. But the interesting thing, Nhưng mà có một cái điều là you just need to correct your body clock. chúng ta chỉ cần làm sao điều chỉnh lại cái đồng hồ sinh học của chúng ta. For most of you, Và hầu như tất cả các anh chị ngồi ở đây, you will be able to see the result in these 3 days. các anh chị sẽ thấy được cái kết quả diễn ra trong 3 ngày. So let's try to understand how to do it. Dạ, vậy thì hãy quan sát để xem chúng ta làm như thế nào, đúng không ạ? Cho một tràng pháo tay để cảm ơn thầy Nguyễn Đăng. Look here. Các anh chị hãy quan sát ở đây nha, đây là cái bảng. Morning, say about 6 a.m. is the sunrise. Có phải là 6 giờ sáng thì mặt trời sẽ nhú lên không ạ? And maybe evening 7 p.m. sunset. Và có phải là 7 giờ tối thì mặt trời sẽ lặn. This is the rule of nature for millions of years. Và đây là một cái quy luật tự nhiên đã tồn tại hàng triệu năm nay. About 2 million years back, Khoảng 2 triệu năm trước, it was a time when human did not discover fire. có phải là khoảng 2 triệu năm trước rồi con người chúng ta chưa có phát sinh ra lửa, đúng không ạ? Chưa phát hiện ra lửa. Now important is, at that time, for light, every animal and human were dependent only on sunlight. Có nghĩa là để có được ánh sáng thì hầu như vạn vật muôn loài đều phụ thuộc vào cái việc là khi nào mặt trời mọc thì lúc đó chúng ta mới có ánh sáng, đúng không ạ? At that time, light means sunlight. Đó, điều đó có nghĩa là khi mặt trời lên thì lúc đó mới có ánh sáng. But then human discovered fire. Nhưng cho đến khi con người phát minh ra lửa, This means even at night they can get light. vậy thì khi phát minh ra lửa thì cả buổi tối họ cũng có thể dùng lửa để thắp sáng, đúng không ạ? But at that time, the light, the fire they used to cook or to scare animal. Nhưng mà ở thời điểm đó họ phát minh ra lửa chỉ để mục tiêu là gì ạ? Để nấu hoặc là để dọa những cái con thú dữ khi mà nó tấn công con người. Only about 6,000 years back, Nhưng mà chỉ khoảng 6.000 năm trở lại đây, human invented candle and oil lamp. và con người lại tiếp tục phát minh ra gì ạ? Ra nến, ra dầu để thắp sáng. This means now they have more control on light. Có nghĩa là bây giờ chúng ta có nhiều thời gian, có nhiều cơ hội để được thắp sáng hơn. The bulb which you are seeing here, Ví dụ như các anh chị nhìn lên trần nhà và thấy những cái bóng đèn ở trên trần nhà này, it was invented only 130 years back. cái bóng đèn này chỉ được phát minh ra đâu đó khoảng hơn 130 năm trở lại đây. This means only in last 130 years back we had absolute control on light. Có nghĩa là khoảng 130 năm trở lại đây thì chúng ta hoàn toàn sẽ được kiểm soát ánh sáng bất cứ lúc nào chúng ta muốn. Now we have two sun with us. Có phải là bây giờ chúng ta có hai cái mặt trời không ạ? One is the sun, the nature sun, Một là mặt trời tự nhiên and one is your own human light.
Và một cái mặt trời thứ hai là ánh sáng do con người tạo ra, ánh sáng nhân tạo. This means in the night Điều đó có nghĩa là gì ạ? Vào buổi tối you are getting light, các chị cũng có thể lấy được ánh sáng. even if there is no sunlight. Lúc đó đâu có mặt trời đâu, mặt trời lặn rồi. When your eyes repeatedly see the light in the middle of the night, Và khi mà chúng ta luôn luôn nhìn thấy được ánh sáng, thậm chí là vào nửa đêm chúng ta cũng có thể nhìn thấy ánh sáng từ những cái bóng đèn. for your body, it feels there are two sun in 124 hours. Có nghĩa là chúng ta luôn có thể nhìn thấy được cả hai cái mặt trời chỉ trong vòng 24 tiếng đồng hồ. Especially in last 3 years, Đặc biệt là trong vòng 3 năm trở lại đây, when we started doing most of the things online, khi mà chúng ta thường xuyên sống trên online, social media, social media, work online, from home. làm việc ở lại nhà. So when the body is exposed to light at night, Khi mà cơ thể của chúng ta bị hấp thụ ánh sáng vào lúc nửa đêm hoặc là vào buổi tối, and if it is too much, mà khi mà chúng ta hấp thụ quá nhiều ánh sáng như vậy, it disturbs the whole body clock. điều đó nó sẽ gây nhiễu đến những cái bộ phận và những cơ quan trong cơ thể của chúng ta. So let's try to understand with example. Rồi vậy thì bây giờ chúng ta hãy hiểu cái điều đó nó sẽ gây ảnh hưởng như thế nào. Now, can you read it? Các anh chị có thể đọc được cái này không ạ? Food. Imagine that in 24 hours in the whole day, this is the quantity of food which you are eating. Bây giờ hãy tưởng tượng ha, toàn bộ từ đây qua tới đó là lượng thức ăn mà chúng ta sẽ sử dụng trong vòng 24 tiếng, có nghĩa là một ngày. Here we see we have participants from Vietnam, Malaysia, Nepal, Bangladesh, India. Chúng ta có nhiều học viên đến từ Việt Nam, Bangladesh, Malaysia, Nepal, các quốc gia khác nhau. We all are having different kind of food. Chúng ta cũng ăn nhiều loại thực phẩm khác nhau, đúng không ạ? So I am not talking about the kind of food which you are eating. Tôi không nói đến cái loại thực phẩm mà các anh chị ăn. I am talking about the quantity of food which you are eating. Mà tôi nói đến cái khối lượng thực phẩm mà chúng ta sẽ ăn. Let's assume Nha, gọi là ước chừng. you are eating, this is the quantity of food. Ước chừng là một cái khối lượng ở đây chúng ta sẽ ăn trong 24 tiếng. But here, let's imagine at 8 a.m. in breakfast, you're eating very big food. Rồi, các chị tưởng tượng ha, buổi sáng 8 giờ sáng chúng ta ăn một cái khối lượng thức ăn như thế này vào buổi sáng, ăn sáng. Lunch, you're eating food less than your breakfast. Rồi, ví dụ như đến buổi trưa thì chúng ta sẽ ăn một cái khối lượng thức ăn nó ít hơn cái lượng thức ăn mà chúng ta đã ăn vào buổi sáng. And at 8 p.m., you're eating smallest amount of food as a dinner. Dạ, và buổi tối ở bên kia cái chữ D đó thì cái lượng thức ăn mà chúng ta ăn vào buổi tối nó lại càng ít hơn vào buổi trưa và buổi sáng. 8 a.m. to 8 p.m. Từ 8 giờ sáng cho đến 8 giờ tối you are eating, chúng ta ăn. and 8 p.m. to next day 8 a.m. you are not eating. Và từ 8 giờ tối ngày hôm nay cho đến 8 giờ sáng ngày hôm sau chúng ta không ăn gì. One very interesting rule for diabetes patients. Cái điều này là một cái quy luật rất là quan trọng cho những người bị tiểu đường. The body clock of pancreas. Cái gọi là đồng hồ sinh học hoạt động của tuyến tụy. Your pancreas, they wake up, they are most active at 8 a.m. Có nghĩa là cái tuyến tụy của chúng ta sẽ hoạt động một cách cao và hiệu quả bắt đầu từ lúc 8 giờ sáng. And they go for sleep at 8 p.m. Và đến 8 giờ tối thì nó bắt đầu được nghỉ ngơi. This means if you want to eat larger amount of food, so try to eat in the morning. Có nghĩa là nếu các anh chị muốn ăn nhiều thì hãy tập trung ăn vào buổi sáng, 8 giờ sáng. It will not disturb your blood sugar too much. Bởi vì nếu chúng ta ăn nhiều vào buổi sáng thì nó cũng sẽ không làm đường huyết của chúng ta tăng quá nhiều. But at the time when the pancreas is about to sleep, Nhưng mà đến cái thời điểm mà cái tuyến tụy nó cần được nghỉ ngơi, có nghĩa là vào buổi tối. if you eat food at that time, it disturbs the body clock of pancreas. Mà nếu các anh chị ăn có nghĩa là khoảng
từ sau 8 giờ tối các chị vẫn không ăn thức ăn, có nghĩa là các chị đang làm phiền, đang đi cho tuyến tụy của các chị một cái gánh nặng là phải tiếp tục tiêu hóa thức ăn. You can do one experiment. Bây giờ các chị có thể làm một cái thí nghiệm. I change this. Rồi bây giờ tôi sẽ thay đổi thay đổi vị trí. Đó. This Đây means là lượng thức ăn. total amount of food is same. Đó. Tổng lượng thức ăn chúng ta nó không thay đổi, đúng không ạ? But I decide to have small breakfast Nhưng mà tôi quyết định rằng là buổi sáng tôi ăn ít hơn, ăn chút hơn. and too much food in dinner. Nhưng mà ngược lại tôi đã ăn rất là nhiều vào buổi tối. It will increase your blood sugar by about 50 mg per deciliter. Thì lúc đó các chị đã tăng lượng đường huyết lên đâu đó khoảng 15 chỉ số. This means from no diabetes Có nghĩa là từ một cái người không có vấn đề gì về vấn đề đường huyết to a diabetes patient, mà các chị trở thành một bệnh nhân tiểu đường, you are not changing the quantity of food, tổng lượng thức ăn chúng ta không thay đổi, the kind of food, cái loại thức ăn, only you are changing the timing of food. loại thức ăn không đổi, tổng thức ăn không đổi, nhưng chỉ thay đổi cái thời gian ăn. Disturbing the body clock of pancreas. Và các anh chị đã tổn thương đến cái tuyến tụy. Do one interesting thing. Vậy thì cái điều lý thú ở đây là gì? Decide not to eat in the breakfast. Thêm một cái điều nữa là các chị lại không ăn buổi sáng nữa. But this food you eat here. Và đẩy lượng thức ăn thay vì ăn buổi sáng vào cái buổi trưa hoặc buổi chiều. Many people they don't eat in the breakfast. Có rất là nhiều người đã bỏ qua bữa ăn sáng. The blood sugar will fluctuate even higher. Nhưng mà đường huyết nó vẫn cao. Maybe by 100 mg per deciliter. Đó, khoảng 150 gì đó, nó vẫn cao. Now do one more experiment. Rồi làm thêm thử một cái thí nghiệm khác. The same amount of food, Ví dụ như là lượng thức ăn của chúng ta ăn nó vẫn tương tự như nhau. but you distribute it longer. Nhưng mà các chị lại kéo dài giãn cái thời gian ăn trong một ngày ra, nó dài hơn. 6 a.m. in the morning, Ví dụ như là ăn từ 6 giờ sáng, you start eating, bắt đầu ăn. and the last food you eat at 10 p.m. before going to bed. Và cái thức ăn, bữa ăn cuối cùng đó là 10 giờ đêm. The quantity of food is not changed. Cái lượng thức ăn thì chúng ta không đổi, The kind of food did not change. loại thức ăn cũng không thay đổi. Only you spread the food the whole Chỉ là day. chúng ta kéo dài cái thời gian mà chúng ta ăn trong ngày ra. When you do this, Vậy thì khi các anh chị làm điều này, you are eating at a time when the pancreas was sleeping, có nghĩa là cái thời gian mà ăn sớm hơn thì tuyến tụy đã bắt đầu phải hoạt động sớm hơn, before 8 a.m. trước 8 giờ sáng, or at time when pancreas is still sleeping after 8 p.m. và thời gian sau 8 giờ tối. So it called time as medicine. Time as medicine. Cái điều này nó gọi là thời gian giống như là liều thuốc. So when you came here, Vậy thì khi các chị đến đây, I know that you are here for 3 days, tôi biết các chị ở đây trong vòng 3 ngày, 72 hours. 72 giờ. And in 72 hours, I have to show you some results. Và chắc chắn là trong 72 giờ chúng ta mới đạt được một cái điều gì đó, đúng không ạ? So Cái what? kết quả nào đó. So the first rule we decided here, Vậy thì cái điều đầu tiên chúng tôi quyết định khi các chị đến đây, we'll make it here, chúng tôi sẽ điều chỉnh cái thời gian ăn. here. Đó. Có nghĩa là sao ạ? This means your window of eating Cái cửa sổ gọi tóm tắt là cái khung thời gian mà chúng ta ăn about 10 hours. khoảng 10 tiếng thôi. Chúng ta ăn tất cả mọi thứ trong vòng 10 tiếng. You start eating at 9 a.m. Chúng ta sẽ ăn sáng bắt đầu từ 9 giờ sáng and you finish your dinner before 7 p.m. và chúng ta kết thúc bữa ăn tối vào 7 giờ tối. 10 hours you are eating, 10 tiếng để ăn, 14 hours you are not eating. 14 tiếng không ăn. And when you do it, Và nếu các anh chị làm được điều này, from the first day, ngày đầu tiên your body clock starts getting corrected. cơ thể mình bắt đầu được điều chỉnh. How we know? Thì làm sao chúng ta biết được điều này? We check your blood pressure. Chúng ta kiểm tra thì đường huyết, It will be huyết áp it will be in better control. thì nó sẽ được kiểm soát tốt hơn. Blood sugar, Đường huyết better control. cũng sẽ tốt hơn. Pain, Các chứng đau nhức,
reduced. cũng sẽ giảm xuống. Now, if I want to make you sick, Nếu tôi muốn các anh chị tiếp tục bị bệnh, so what I'll do, I increase the window of eating. vậy thì tôi sẽ giảm cái thời gian coi như là ăn uống ra. As I increase the window of eating, Đó, khung ăn uống ra, các anh chị thấy điều gì không ạ? Có thấy gì không ạ? the disease appear. Cái chữ disease có nghĩa là bệnh bắt đầu xuất hiện khi mà chúng ta giảm cái thời gian ăn uống ra. As I decrease the window of eating, Và khi mà chúng ta giảm cái thời gian, khung thời gian ăn uống lại, the disease disappear. thì bệnh tật sẽ biến mất. Most important thing Điều quan trọng nhất ở đây là gì ạ? and most interesting is cancer. Và đặc biệt là đối với lại bệnh ung thư, Tumor in the body. ung bướu. If I want Nếu tôi muốn to grow tumor in my body, tôi muốn gọi là những cái khối u trong cơ thể tôi nó phát triển lên. if I want to develop cancer in my body, Nếu tôi muốn tác động lên những cái khối ung thư ở trong cơ thể của tôi, very easy. rất là dễ ạ. You want to do it? Anh chị nào cũng thử luôn ạ. You shift the food towards the night. Các chị hãy chuyển coi như là cái việc ăn uống qua nửa đêm đi. Lùi lại nửa đêm để ăn. Like shift worker. Giống như No need to eat. đừng có ăn được. Once you start following only one rule, Khi các chị chỉ cần thực hiện cái luật đầu tiên này, those who are fat, cái nguyên tắc đầu tiên này thì những người mập they will start losing weight. và người ta sẽ từ từ giảm cân xuống. Those who have tumorous growth, Những người mà đang bị các cái khối u phát triển the tumor will start disappearing. thì cái khối u nó cũng từ từ nó giảm xuống và nó biến mất. Now comes the second rule. Vậy thì chúng ta sẽ đi vào cái nguyên tắc thứ hai, Especially for the patient of kidney and cancer. đặc biệt là cho những bệnh nhân bệnh lý về thận cũng như là ung thư. Các anh chị chú ý ha. We understand the body clock of kidney first. Chúng ta sẽ tìm hiểu đến cái đồng hồ sinh học của bệnh thận, của cái thận trước. Do this experiment. Maybe tomorrow you can do it if you want. Ngày mai chúng tôi sẽ có một cái thí nghiệm liên quan đến cái vấn đề này. Take 2 bottles Lấy 2 cái chai nước and decide that in the whole day, whenever you pass urine in the daytime, you'll put in bottle 1. các anh chị có thể tự làm thí nghiệm ha, là lấy một cái chai không, mỗi lần chúng ta đi tiểu chúng ta sẽ tiểu vào trong cái chai đó. And when we go for sleep, Và chúng ta đi ngủ. in the middle of the night, most of us get up to go pass urine. Và khi mà chúng ta ngủ thì đôi khi nửa đêm chúng ta sẽ thức dậy để đi tiểu. Decide to collect in bottle 2. Và lấy cái chai đó để lấy cái nước tiểu buổi tối. And now compare 2 bottles. Và các anh chị sẽ so sánh 2 chai với nhau. Bottle 1, Cái chai nước tiểu, đựng nước tiểu thứ nhất, the quantity of urine should be at least 3 times. có nghĩa là cái chai nước tiểu thứ nhất nhiều hơn khoảng 3 lần. Then the urine collection at the night. So với cái này chai nước tiểu mà chúng ta đi vào buổi tối, đúng không ạ? If it happens, Nếu cái điều đó xảy ra, your body clock of kidney is good. có nghĩa là nếu cái lượng nước tiểu ban ngày chúng ta đi nó gấp 3 lần một cái buổi tối đó thì cái thận của chúng ta đang hoạt động tốt. But for some people, Nhưng mà đối với lại một số người, especially those who have to get up in the night many times, những anh chị, những người mà thức dậy thường xuyên nhiều lần vào buổi tối để đi tiểu, the bottle 2, thì cái chai nước tiểu thứ hai, the urine collection is more or equal to bottle có 1. nghĩa là chúng ta sẽ có cái lượng nước tiểu ở cái chai thứ hai vào buổi tối nó nhiều hơn. That means the body clock of kidney is not working good. Điều đó thể hiện là gì ạ? Cái tình trạng thận của chúng ta làm việc không có tốt. Now, how to correct it? Vậy thì làm sao để chỉnh lại cái điều này? Here comes rule number 2. Vậy thì chúng ta sẽ đi đến cái luật thứ hai, nguyên tắc thứ hai. After sunset, Sau khi mặt trời lặn, the rule number 1 was you will not eat. đầu tiên cái nguyên tắc đầu tiên là chúng ta không ăn rồi, đúng không ạ? Đó là nguyên tắc thứ nhất. But rule number 2, Vậy thì nguyên tắc thứ hai, after sunset, sau khi mặt trời lặn, your exposure to human light should be
very less. Có nghĩa là sau khi mặt trời lặn, cái việc mà chúng ta tiếp xúc với ánh sáng càng ít càng tốt. Before 6 p.m. bright light Trước 6 giờ tối, ánh sáng thì đó tất cả mọi thứ đều có thể nhiều. after 6 p.m. Sau 6 giờ tối, no screen like this. làm ơn đừng có đứng những cái màn hình gần giống như thế này. Don't use mobile too much. Thậm chí đừng có dùng điện thoại quá nhiều. So when you do it, Khi các anh chị làm điều này, one interesting thing will happen. một cái điều rất là thú vị nó sẽ đến. When your body is not exposed to human light after 6 p.m., Có nghĩa là khi mà sau 6 giờ tối mà cái cơ thể của chúng ta hạn chế hấp thu ánh sáng nhân tạo từ con người, body start producing one chemical hormone called melatonin. thì lúc đó cơ thể chúng ta sẽ bắt đầu tiết ra một cái hormone rất là quan trọng, đó là melatonin. And when it happens, Và khi cái điều này nó xảy ra, you can do one more experiment. các anh chị có thể làm một cái thí nghiệm như thế này. After 6 p.m., Sau 6 giờ tối, your body temperature reduces by about 1 degree. Body temperature reduces. có nghĩa là cái nhiệt độ của chúng ta nó sẽ giảm xuống đâu đó khoảng 1 độ so với lại ban ngày. And when the body temperature reduces, Và khi cái nhiệt độ của chúng ta, cơ thể của chúng ta giảm xuống, you feel sleepy. thì có phải là các anh chị sẽ cảm thấy buồn ngủ không? If you are saying that you are not able to sleep properly, Nếu mà các anh chị nói rằng mà không, tôi thấy buồn ngủ, tôi không muốn ngủ, this means after 6 p.m., có nghĩa là sau 6 giờ tối, your temperature remains same. nhiệt độ cơ thể của anh chị nó giống như ban ngày. You can do one experiment, Các anh chị có thể tự làm cái thí nghiệm này. especially those who are not able to get good sleep. Những anh chị mà gọi là khó ngủ đó, ở trong cái tình trạng khó ngủ đó, Decide to lower your body temperature at night. hãy quyết định là giảm cái nhiệt độ cơ thể của mình vào buổi tối cho nó thấp xuống. Maybe you can make your bedroom too cool. Có thể là các anh chị làm cái phòng của mình nó hãy đặt thật là lạnh lên. And your body temperature will lower by say half a degree. Thì khi đó nhiệt độ của cơ thể của mình nó sẽ giảm xuống. And you will feel sleepy. Và các anh chị sẽ cảm thấy là buồn ngủ. So the body clock of temperature Cái đồng hồ sinh học của chúng ta, nhiệt độ sinh học của chúng ta, after 6 a.m., sau 6 giờ sáng, when the sun rises, khi mà mặt trời mọc lên như thế này, body temperature start rising. thì cái nhiệt độ cơ thể của chúng ta cũng sao ạ? Nó cũng tăng dần lên. After 6 p.m. when sun sets, Và sau 6 giờ tối, khi mặt trời lặn, the body temperature start falling. thì nhiệt độ cơ thể của chúng ta cũng bắt đầu giảm xuống một chút. When it gets disturbed, Vậy thì làm gì để không phiền đến nó ạ? you get disturbed sleep. Nếu mà chúng ta không thay đổi được cái đó thì chúng ta đã làm ảnh hưởng đến giấc ngủ của chúng ta rồi. When you get disturbed sleep, Và khi mà chúng ta ảnh hưởng đến giấc ngủ, your night urine output increases. thì cái lượng nước tiểu cũng như là cái tình trạng của chúng ta nó sẽ tăng lên, cái đào thải của thận nó sẽ tăng lên, And your kidney starts getting affected. và chắc chắn là lúc đó thận của chúng ta nó bị ảnh hưởng. So the second rule, Vậy thì cái nguyên tắc thứ hai là gì? especially for cancer and kidney patients, Đặc biệt là đối với những người có vấn đề về ung thư hoặc là bị thận, after 6 p.m., sau 6 giờ tối, reduce your light exposure as much as possible. giảm thiểu việc hấp thu ánh sáng nhân tạo càng nhiều càng tốt. In the middle of the night, Thậm chí là nửa đêm, if you need to get up to pass urine, nếu chúng ta có giật mình tỉnh dậy để mà đi vệ sinh, do not switch on the bright light. đừng có mở hết đèn giống như là bình thường lên, đừng có mở lên. Maybe 0-watt candle light. Có thể là các chị có một cái bóng đèn nhỏ nhỏ đủ để chúng ta thấy được cái ánh sáng để chúng ta đi vệ sinh thôi. This seems to be very simple rule, Cái này nó rất là đơn giản đúng không ạ? Một nguyên tắc rất đơn giản.
but it is a very powerful rule. nhưng nó lại cực kỳ hiệu quả. And now the third thing, Vậy thì cái điều thứ ba là gì? that is remaining connected every day of our life with earth. Cái nguyên tắc thứ ba rất là quan trọng là hãy duy trì việc kết nối với đất mẹ càng nhiều càng tốt trong ngày. That's what we call as zero volt. Đó, khi đó cơ thể của chúng ta nó sẽ trở về trạng thái gì ạ? Là zero volt. This you might have checked in the morning, those who came in the morning. Đây là những cái công cụ mà buổi sáng. We'll have more understanding training on this today in the evening. Buổi sáng hôm nay tôi đã làm một cái thí nghiệm cho các anh chị ở đây xem là khi mà chúng ta kết nối với đất thì cơ thể của chúng ta nó sẽ trở về trạng thái zero volt như thế nào. The rule is very simple. Cái nguyên tắc thì nó rất là đơn giản. That is when you are connected to earth, Khi mà chúng ta kết nối trực tiếp với đất mẹ, you check your voltage, it will be near zero. khi chúng ta dùng cái thiết bị này để chúng ta kiểm tra cơ thể của chúng ta thì nó gần như là trở về bằng với là không. When your body voltage is zero, at that time your immunity is very high. Có nghĩa là khi cơ thể của chúng ta trở về trạng thái zero volt thì cái hệ thống miễn dịch của chúng ta nó bắt đầu được kích hoạt. When your immunity is very high, Và nó ở một cái tình trạng rất là cao, hệ thống miễn dịch ở trong tình trạng rất là cao. your body's ability to heal becomes higher. Và lúc đó là gì ạ? Cơ thể của chúng ta nó bắt đầu đi vào cơ chế tự chữa lành. As a result, Và cái kết quả là gì? your pain starts disappearing. Những cái chứng đau nhức của các anh chị, những cái chứng đau nhức nó sẽ. As a result, your energy starts increasing. Và chúng ta sẽ cảm thấy tràn đầy năng lượng của chúng ta nó sẽ tăng lên. As a result, those who are fat, they start reducing weight. Và những người mập thừa cân nó cũng từ từ giảm cân xuống. How fast it can happen? Nó sẽ đến nhanh như thế nào ạ? In these 3 days. Và trong 3 ngày các anh chị sẽ cảm nhận được cái điều này. Tomorrow at this time, Ngày mai cũng vào giờ này, or maybe in the evening, hoặc là buổi tối, I will show you the result. thầy sẽ cho các anh chị xem cái kết quả. And I know for most of you, you can see a positive change in your health. Và tôi tin rằng hầu như các anh chị ở đây sẽ cảm nhận được cái sự thay đổi cơ thể của các anh chị. Cho thầy một tràng pháo tay. Even here, out of 7 rules, I just talked about first 3 rules. Vậy thì trong 7 cái nguyên tắc hồi nãy tôi đã nói thì tôi đã đưa ra cho các anh chị mấy là 3 nguyên tắc. The first rule, Nhớ là eating within the bracket of 10 hours. nguyên tắc thứ nhất là gì ạ? Hãy ăn trong vòng 10 tiếng một ngày. Rule number 2, Nguyên tắc thứ hai, after sunset, avoid bright light. sau 6 giờ tối hãy hạn chế tiếp xúc với ánh sáng nhân tạo càng nhiều càng tốt. Rule number 3, Nguyên tắc thứ ba, every day stay connected with Mother Earth for at least 10 hours. Nguyên tắc thứ ba là hãy kết nối với đất mẹ, trực tiếp với đất mẹ 10 tiếng một ngày, ít nhất 10 tiếng một ngày. You can take off your shoes and then you can walk on earth. Có rất là nhiều cách để các anh chị làm mà các anh chị có thể bỏ giày ra và chúng ta đi chân trần ở trên đất. But for 10 hours you cannot just lie down on earth. Nhưng mà chúng ta đâu thể nào cứ đi ngoài trời 10 tiếng một ngày đúng không ạ? So we created the zero volt bed sheet on which yesterday night you slept. Và chúng tôi đã phát minh ra một cái thảm zero volt để cơ thể của chúng ta có thể tiếp cận được với là đất mẹ trực tiếp khi mà chúng ta ngủ ít nhất là 8 tiếng một ngày. And for the people like me, Và đối với những người như tôi, sometimes we don't like to walk bare feet without shoes on the street on the mud. các chị ở đây đôi khi chúng ta không có thích mà đi chân trần ở ngoài đất đúng không ạ? Nó không sạch sẽ hoặc là nó nguy hiểm rồi nó có những cái vật gai nhọn đâm. So I invented for myself the zero volt sandal. Và You see? chỉ là Zero volt sandal. tôi còn sẽ phát minh ra một cái đôi sandal So- zero volt để mà So tôi có thể mang. here there is a where
connecting to the ground. Và khi mà chúng ta mang cái đôi sandal như thế này thì lúc đó là cơ thể của chúng ta cũng được tiếp đất. This is a web, the copper web, Cái chỗ này thì chỉ đó là cái sợi dây đồng. and this wire is coming here. Và cái sợi dây đồng nó đi vào trong chỗ cái đôi dép. It is coming in all this thread Nó đi strip, hết trong cái quai của cái đôi sandal như vậy. and when I am wearing this, Và khi tôi mang cái đôi dép, this wire is touching my skin, có nghĩa là cơ thể tôi, da của tôi nó chạm vào cái sợi dây đồng đó. and this when I walk on the street, Và khi tôi đi trên đường phố hoặc là đi trên đất, it will touch the earth directly. và đôi dép này nó đã tiếp hợp với lại đất trực tiếp, thì cơ thể tôi lúc đó cũng đang được tiếp đất. And at that time, if I check my voltage, Và khi mà tôi kiểm tra cái cơ thể của tôi về cái chỉ số volt, it will show 0 volt. và nó thể hiện là gì ạ? Là 0 volt. Tuyệt vời không ạ? So, interesting thing, Một cái điều lý thú ở đây là humans are the only animal who wear shoes. các anh chị có thấy không ạ? Con người là loài vật duy nhất mang dép. Whenever there is an earthquake, Khi mà có những cái trận động đất xảy ra, whenever there is a tsunami, khi mà có những cái cơn sóng thần đến, no animal die. không có con vật nào nó chết hết. Only the domestic animal who are trapped at home, they die. Chỉ có những con vật, những con thú nuôi mà được nuôi trong nhà đó, nó không chạy đi đâu được thì nó mới chết. But the animal, they leave that place many days before the earthquake. Đối với lại những cái vấn đề thiên tai xảy ra thì những con vật là những gọi là biết điều đó trước tiên, thậm chí nó biết trước rất là nhiều ngày. In China, Ở Trung Quốc, in 1978, vào năm 1997, the government there, they saw unusual behavior of the animals. thì có một cái tổ chức nghiên cứu về những cái hoạt động, những cái hành vi của con vật. The animals started leaving a particular place. Thì tự nhiên họ thấy là sao các con vật nó lũ lượt nó kéo nhau nó chạy đi hết. Even the small insects also Thậm chí started là moving côn away trùng- from that place. Côn trùng rất là nhỏ, nó cũng lũ lượt nó kéo nhau đi. So the Chinese authorities decided to tell the population, the human being also to leave that place. Và cái trung tâm nghiên cứu đó, khí tượng thủy văn đó, họ thông báo với lại chính phủ, chính quyền của cái địa phương đó là hãy di tản con người đi, di tản mọi người đi. And quickly then an earthquake came in that place, Bởi vì gì ạ? Động đất nó sắp sửa đến. but the people did not die. Nhưng mà con người thì lại không theo. Here you have to understand, Dạ. Ở đây các chị phải hiểu một điều như thế này. when your skin directly touches the earth, Khi mà da của chúng ta chạm được trực tiếp với lại đất mẹ, from earth, literally you get electrons. và điều đó là khi đó cơ thể của chúng ta tự động sẽ được tiếp nhận những cái electron từ đất. Those electrons travel can be measured with the voltmeter. Và chúng tôi đã đo được cái điều đó, là đo được những cái electron đó bằng cái gì ạ? Bằng cái thiết bị này. But before the earthquake, Nhưng mà trước khi động đất xảy ra, even few months before the earthquake, thậm chí là vài tháng trước khi mà động đất đến, the flow of electron thì cái luồng mà gọi là electron từ đất from the earth to the body, animal or humans, có nghĩa là cái luồng electron từ đất nó tiếp xúc với lại các cái động vật đó, các cái con thú đó, it becomes disturbed. nó liên tục nó có những cái thay đổi, những cái diễn biến như thế này. Animal can sense that Và các con thú nó cảm nhận được cái điều đó. because animal do not wear shoes. Bởi vì sao ạ? Bởi vì các con thú nó không mang giày, nó không mang dép. So what I mean to say, Điều tôi muốn nói ở đây là gì ạ? in the same way as you connect your mobile with the local network, Tương tự như cái việc mà chúng ta kết nối cái điện thoại của chúng ta với lại cái tình trạng ở tại địa phương đó, every day you decide to connect your skin directly to earth. thì nó cũng tương tự như là chúng ta kết nối cơ thể của chúng ta, làn da của chúng ta với lại đất này.
And when you start doing it every day, Và khi các anh chị thực hành được cái điều này hàng ngày, you will see if you have any kind of pain, nếu các anh chị có bất cứ những vấn đề gì liên quan đến bệnh lý, đến đau nhức, it starts reducing. nó sẽ bắt đầu nó giảm xuống. You can do one experiment. Các anh chị có thể làm một cái thí nghiệm này á. Next time, whenever you feel angry, Lần tới khi hoặc là bất cứ lúc nào mà các anh chị bắt đầu cảm thấy nổi giận, nổi nóng, too much anger on something, hoặc là có những cái gì đó bực mình, so immediately go out, ngay lập tức đi ra ngoài, take out the shoe, bỏ dép ra, and on a chair you sit and let your feet touch the earth directly. và hãy để cho cơ thể các anh chị chạm đất, ví dụ như ngồi xuống đất hoặc là đứng trên đất mà là đất trực tiếp ha. Do it for 20 minutes. Chỉ cần 20 phút sau, You will feel more comfortable. các anh chị sẽ cảm thấy cơ thể mình nó bắt đầu nó trở lại cân bằng. Your anger will be immediately in control. Ngay lập tức nó được cân bằng. This you can test. Các anh chị có thể tự làm để xem tôi nói có đúng không. Especially our depression patient, Đặc biệt là những người bị trầm cảm, those who take medicine to control the depression. những anh chị mà cần phải uống thuốc để kiểm soát trầm cảm. If you put your bare feet on earth for 40 minutes, Có nghĩa là mỗi một ngày nếu các anh chị đi chân trần ở trên đất khoảng 40 phút, the effect becomes very similar to taking one depression pill. điều đó nó tương tự với việc các anh chị uống một viên thuốc trầm cảm. The patient will not need any medicine at all. Cho nên là khi các anh chị làm được điều đó thì các anh chị sẽ không cần phải uống thuốc nữa. Whatever I just shared in last few minutes, Những gì mà tôi đã chia sẻ trong vòng mấy phút vừa qua, by the end of these 3 days, thì các anh chị sẽ thấy được, cảm nhận được sau 3 ngày khi các anh chị kết thúc ở đây. I'll give you the collection of all evidences and scientific research papers in the form of book. Và tôi sẽ tặng cho các anh chị cuốn sách mà trong đó có những cái luận cứ, những căn cứ khoa học, những bằng chứng khoa học. So these are, whatever I said is not my imagination. Những gì tôi nói nãy giờ nó không phải là sự tưởng tượng của cá nhân tôi. It is the proven science already. Đó là những cơ sở khoa học, những bằng chứng khoa học tôi thu thập lại và tôi chia sẻ với các anh chị. At HIIMS Hospital, Và ở bệnh viện này, we are already practicing it for since the time we started HIIMS. khi mà chúng tôi bắt đầu đưa vào hoạt động những cái trị liệu, những cái chương trình ở tại khu vực này, bệnh viện này, Time as medicine, thì chúng tôi đã thấy được một điều là gì ạ? Thời gian là liều thuốc, light as medicine, ánh sáng thuốc, earth as medicine. Trị liệu bằng tiếng đất, All are available free, tất cả đều là gì ạ? Miễn phí đúng không ạ? but they are very, very powerful. Nhưng nó lại cực kỳ hiệu quả. And you will know it in these 3 days. Và các anh chị cũng sẽ biết trong 3 ngày các anh chị ở tại đây. But even if you get cured, Và ngay ở cái thời điểm mà các anh chị nhận ra rằng cơ thể của chúng ta đang được chữa lành, keep following it. thì hãy bắt đầu tiếp tục cái hành trình này. So, I have with me my partner and the founder of HIIMS Hospital, Acharya Manishji. Please come on the stage. Tôi mời lên đây đối thoại của tôi là So, our idea and intention is very simple. Ý tưởng của chúng tôi thì nó cũng rất là đơn giản. We want to help people to free themselves of 3 Ds. Chúng tôi chỉ mong muốn rằng là những cộng đồng của chúng ta sẽ được tự do bởi 3D, có nghĩa là 3 chữ D. Yes, sir, please come in. Freedom from drugs, Chúng tôi muốn họ không phụ thuộc vào D đầu tiên là gì? Là thuốc. freedom from diseases, Chữ D thứ hai là gì ạ? Chữ D thứ hai là disease, đó là bệnh tật. and freedom from doctors as well. Và chữ D thứ ba cũng là gì? Không quá phụ thuộc vào bác sĩ. So, when you connect yourself with the nature, Khi mà cơ thể của chúng ta kết nối trực tiếp với lại thiên nhiên, the disease starts disappearing. khi mà chúng ta mất kết nối với cơ thể với thiên nhiên thì bệnh nó bắt đầu nó phát triển. When you disturb the body clock, Nhưng mà khi chúng ta gọi là gây nhiễu, làm phiền đến lại
đồng hồ sinh học cho cơ thể chúng ta. Many times you do it unknowingly. Chúng ta làm điều đó một cách vô thức. Let's say at 10 p.m. you decide to eat one biscuit. Ví dụ chúng ta 10 giờ chúng ta thấy đói quá, chúng ta cũng sẽ ăn một cái gì đó. But then what you did? Và khi chúng ta làm điều đó, You spread the time of eating. có nghĩa là chúng ta đã kéo dài cái thời gian ăn uống của chúng ta ra. Disease appear. Và lúc đó bệnh tật nó sẽ có cơ hội để bắt đầu xuất hiện. These look very simple, Nhìn thì nó đơn giản đúng không ạ? but they are very powerful. Nhưng mà nó rất là hiệu quả. So we have with us Dr. N.I.C.E from Malaysia. Sir, please come on the stage. Chúng tôi cũng muốn mời Dr. from Malaysia lên đây. Who decided to spread this knowledge to his country. Doctor cũng mong muốn là sẽ phát triển cái phương pháp này ở tại Malaysia. And to honor our two partners from two nations, that is Dr. N.I.C.E and Julia, I also invite B.S. Prasadji, please sir, B.K. Prasadji. He is one of the senior most IAS officer, had been had been in reforming the health system in India for many long period. Giống như là người gọi là gì ta, cũng chức vụ ở bên Bộ Y tế ở Ấn Độ á, thì Dr. Meerut mời ông lên để cùng tôn vinh cảm ơn mọi người đã cùng Dr. Meerut phát triển những cái chương trình này ở tại Ấn Độ, ở tại Malaysia và ở Việt Nam. सर आप दोनों को ये इन दोनों को देना है. यस यस ये आप उनको दे दीजिए. सर आप दोनों को ये इन दोनों को देना है. यस यस ये आप उनको दे दीजिए. एक ग्रुप फोटोग्राफ ले लेते हैं. थैंक यू सर. थैंक यू थैंक यू थैंक यू. हाँ बेटा ये अलग खींच दे, अलग आप चाहिए आउट ऑफ सब एक इकट्ठी और फटाफट लीजिए सबकी. Thank you. Now today's session is almost towards the end. We'll have a group photograph. Oh yeah. Thank you, Dr. Lee. Before we come to group photo, I also want my delegation from Vietnam. We also have some gift for Dr. Lee to say thank you because he came to my country nearly over 10 years ago. And we have a lot of work for my community. Em mời đến đây anh Hóa. Em mời đến đây anh yes. We have a gift to thank you for Dr. Thank you. Lee. Thank you. अच्छा जी आप ये. anh chào cho thầy Việt. Thank you. Thank you. Thank you. This year is the cat is a very दिखाइए. I want to bring it out. Yeah, this is the golden cat. You can tell what is this. Yeah. Today in my country, it is lucky, wealthy, and thank you. Thank you, sir. Thank you. Thank you.